Bão là những hiện tượng tự nhiên mạnh mẽ, đặc trưng bởi gió lớn và mưa to. Những cơn bão này không chỉ là những trận mưa gió thông thường, mà còn là những hệ thống thời tiết phức tạp, có thể kéo dài hàng trăm, thậm chí hàng nghìn km. Khi nhìn từ xa, chúng giống như những cơn lốc xoáy khổng lồ, cuốn theo mây, nước và năng lượng từ đại dương. Chúng hình thành trên vùng biển ấm và có thể gây thiệt hại đáng kể về người và của. Khi bão đổ bộ vào đất liền, sức mạnh của gió và lượng mưa lớn có thể gây ra lũ lụt, sạt lở đất và phá hủy nhà cửa, cơ sở hạ tầng. Ngoài ra, sóng lớn và nước biển dâng cũng là những mối nguy hiểm nghiêm trọng cho các khu vực ven biển. Bão, hay còn gọi là xoáy thuận nhiệt đới, là những cơn bão lớn hơn xảy ra ở phía Tây Thái Bình Dương. Ở các khu vực khác nhau trên thế giới, chúng có thể được gọi bằng những cái tên khác như hurricane ở Đại Tây Dương hay cyclone ở Ấn Độ Dương, nhưng về bản chất chúng đều là những hệ thống khí tượng cực kỳ mạnh mẽ. Khi những cơn bão này đạt tốc độ gió tối đa duy trì từ 74 dặm một giờ trở lên, chúng được phân loại là bão hoặc siêu bão, tùy thuộc vào vị trí. Ở một số khu vực, khi tốc độ gió vượt ngưỡng nhất định, bão sẽ được nâng cấp thành siêu bão, báo hiệu mức độ nguy hiểm tăng cao. Siêu bão là một loại bão thậm chí còn dữ dội hơn. Đặc điểm nổi bật của siêu bão là mặt bão rất rõ ràng, với vùng trung tâm yên tĩnh, nhưng xung quanh lại là những dải mây dày đặc, gió cực mạnh và mưa lớn kéo dài. Chúng có tốc độ gió duy trì ít nhất 150 dặm một giờ. Ở cấp độ này, sức gió đủ để làm bắt gốc cây cổ thụ, cuốn bay mái nhà và làm hư hại nghiêm trọng các công trình xây dựng kiên cố. Năng lượng trong một siêu bão có thể rất lớn, thường dẫn đến những tác động thảm khốc đối với các khu vực bị ảnh hưởng. Hậu quả của siêu bão không chỉ dừng lại ở thiệt hại vật chất, mà còn ảnh hưởng lâu dài đến đời sống, kinh tế và môi trường của cộng đồng. Thành thật mà nói, việc hiểu những khác biệt này là rất quan trọng để chuẩn bị và ứng phó. Nhận biết được mức độ nguy hiểm của từng loại bão giúp cộng đồng, chính quyền và các tổ chức cứu trợ có thể lên kế hoạch phòng tránh, sơ tán và hỗ trợ kịp thời, giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản. Giáo dục cộng đồng về các loại bão và siêu bão cũng là một phần quan trọng trong công tác phòng chống thiên tai. Khi mọi người hiểu rõ về các dấu hiệu cảnh báo, quy trình sơ tán và cách bảo vệ bản thân, khả năng sống sót và phục hồi sau bão sẽ tăng lên đáng kể. Sự hình thành của cả bão và siêu bão liên quan đến các quá trình khí tượng phức tạp. Đầu tiên, cần có một vùng biển rộng lớn với nhiệt độ nước đủ ấm, thường trên 26 độ C, để cung cấp năng lượng cho bão phát triển. Các yếu tố cơ bản bao gồm nước biển ấm, độ ấm và sự bất ổn của khí quyển. Khi không khí ấm bốc lên từ mặt biển, nó nguội đi và ngưng tụ thành mây, giải phóng nhiệt và tiếp tục thúc đẩy quá trình hình thành bão. Những yếu tố này kết hợp lại để tạo ra vòng xoáy đặc trưng của những cơn bão khổng lồ này. Sự quay của trái đất cũng góp phần làm cho bão xoay tròn, tạo nên hình dạng đặc biệt mà chúng ta thường thấy trên ảnh vệ tinh. Phát hiện sớm và giám sát là rất quan trọng trong việc giảm nhẹ tác động của những thiên tai này. Các nhà khí tượng học sử dụng vệ tinh, radar và các mô hình dự báo để theo dõi đường đi, cường độ và khả năng ảnh hưởng của bão, từ đó đưa ra cảnh báo sớm cho người dân. Mặc dù có sức tàn phá lớn, bão vẫn đóng một vai trò trong hệ thống khí hậu của trái đất. Chúng không chỉ là mối đe dọa mà còn là một phần của trụ trình tự nhiên, giúp điều hòa khí hậu toàn cầu. Chúng giúp phân phối lại nhiệt và độ ấm trên khắp hành tinh. Nhờ có bão, năng lượng dư thừa ở vùng nhiệt đới được chuyển lên các vĩ độ cao hơn, góp phần duy trì sự ổn định của khí hậu. Quá trình này rất cần thiết để cân bằng nhiệt độ và duy trì sự cân bằng khí hậu toàn cầu. Hiểu rõ về bão và siêu bão không chỉ giúp chúng ta phòng tránh, mà còn giúp trân trọng vai trò của chúng trong tự nhiên, từ đó sống hài hòa hơn với môi trường xung quanh. Việt Nam nằm dọc theo vành đai bão Thái Bình Dương, một khu vực nổi tiếng với tần suất xuất hiện các cơn bão nhiệt đới mạnh nhất thế giới. Điều này khiến nước ta đặc biệt dễ bị tổn thương bởi những cơn bão dữ dội, thường xuyên đổ bộ vào đất liền mỗi năm. Vành đai này trải dài từ phía đông Philippines qua Biển Đông và kéo dài đến tận bờ biển Việt Nam, khiến nước ta trở thành một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của bão ở khu vực Đông Nam Á. Việt Nam trải qua khí hậu nhiệt đới gió mùa với hai mùa rõ rệt, mùa mưa và mùa khô. Mùa mưa thường kéo dài từ tháng 5 đến tháng 10, mang theo lượng mưa lớn và độ ẩm cao, tạo điều kiện thuận lợi cho sự hình thành và phát triển của các hệ thống bão. Sự chuyển đổi giữa hai mùa này không chỉ ảnh hưởng đến thời tiết, mà còn tác động mạnh mẽ đến đời sống và sản xuất nông nghiệp của người dân. Vị trí địa lý đặc biệt của Việt Nam, nằm sát biển và kéo dài từ Bắc vào Nam, cùng với các kiểu khí hậu đa dạng, tạo điều kiện lý tưởng cho sự hình thành, tăng cường và di chuyển của bão. Các hệ thống gió mùa và dòng chảy khí quyển thường xuyên thay đổi, góp phần làm cho các cơn bão dễ dàng tiếp cận và ảnh hưởng đến nhiều vùng miền khác nhau trên cả nước. Trong mùa bão, thường kéo dài từ tháng 6 đến tháng 11, nước biển ẩm ở Biển Đông đóng vai trò như một nguồn năng lượng khổng lồ, giúp các cơn bão phát triển mạnh mẽ hơn. Nhiệt độ nước biển cao làm tăng tốc độ bốc hơi, cung cấp độ ấm và năng lượng cho các hệ thống bão, khiến chúng trở nên nguy hiểm hơn khi tiến gần đất liền. Biển Đông và Vịnh Bắc Bộ là những khu vực trọng yếu, nơi các cơn bão thường hình thành hoặc tăng cường trước khi đổ bộ vào Việt Nam.
Địa hình biển rộng lớn, kết hợp với các dòng hai lưu và gió mùa, tạo ra môi trường thuận lợi cho sự phát triển của các hệ thống thời tiết nguy hiểm này. Khi các điều kiện khí quyển như áp suất thấp, độ ấm cao và gió mạnh hội tụ, các cơn bão có thể hình thành nhanh chóng và di chuyển theo hướng Tây hoặc Tây Bắc, hướng thẳng vào đất liền Việt Nam. Quá trình này thường diễn ra trong vài ngày, nhưng tác động của nó có thể kéo dài nhiều tuần sau khi bão tan. Khi bão tiếp cận bờ biển Việt Nam, chúng thường mang theo mưa lớn, gió mạnh và sóng biển cao, gây ra lũ lụt, sạt lở đất và thiệt hại trên diện rộng cho các khu vực ven biển cũng như nội địa. Những cơn bão mạnh có thể phá hủy nhà cửa, cơ sở hạ tầng và ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của hàng triệu người dân. Bờ biển dài hơn 3.900 km và các vùng đồng bằng thấp như đồng bằng sông Hồng và đồng bằng sông Cửu Long càng làm tăng tính dễ bị tổn thương của Việt Nam trước các cơn bão. Những khu vực này không chỉ đông dân cư mà còn là trung tâm sản xuất nông nghiệp quan trọng, nên bất kỳ thiệt hại nào do bão gây ra đều có thể ảnh hưởng lớn đến kinh tế và an ninh lương thực quốc gia. Những khu vực ven biển và đồng bằng thấp dễ bị ảnh hưởng bởi nước dâng do bão. Hiện tượng này có thể làm ngập lụt các cộng đồng ven biển, phá hủy mùa màng và gây thiệt hại lớn cho đất nông nghiệp. Nước mặn xâm nhập sâu vào đất liền, ảnh hưởng đến nguồn nước ngọt và sinh kế của người dân. Sự kết hợp giữa mật độ dân số cao, các hoạt động kinh tế như đánh bắt cá, nuôi trồng thủy sản và sản xuất nông nghiệp ở những khu vực này làm tăng nguy cơ và tác động tiềm tàng của bão. Khi bão xảy ra, không chỉ tài sản mà cả sinh kế của hàng triệu người dân cũng bị đe dọa nghiêm trọng. Để giảm thiểu những rủi ro này, Việt Nam đã và đang đầu tư vào việc cải thiện dự báo thời tiết, xây dựng hệ thống cảnh báo sớm và nâng cao ý thức cộng đồng về phòng chống thiên tai. Các chương trình giáo dục, diễn tập ứng phó và hỗ trợ kỹ thuật giúp người dân chuẩn bị tốt hơn trước mọi mùa bão. Việc hiểu rõ các mô hình thời tiết, nguyên nhân và đặc điểm của bão ở Việt Nam là yếu tố then chốt để xây dựng các chiến lược thích ứng, tăng cường khả năng phục hồi và bảo vệ cuộc sống cũng như tài sản của người dân trước những thách thức ngày càng lớn từ biến đổi khí hậu và thiên tai. Sự hình thành của một cơn bão là một quá trình phức tạp, bắt đầu từ những điều kiện rất cụ thể trên đại dương. Đầu tiên, nước biển phải đủ ấm, thường là vào mùa hè hoặc ở các vùng nhiệt đới, khi ánh nắng mặt trời chiếu rọi liên tục làm nhiệt độ bề mặt đại dương tăng cao. Khi nước biển ấm lên, nó bắt đầu bốc hơi, giải phóng hơi nước vào không khí phía trên mặt biển. Hơi nước này nhẹ hơn không khí xung quanh nên bay lên cao, mang theo nhiệt lượng từ đại dương. Khi lên đến các tầng khí quyển cao hơn, nơi nhiệt độ thấp hơn, hơi nước bắt đầu nguội đi và ngưng tụ lại thành những giọt nước nhỏ, tạo thành các đám mây dày đặc phía trên mặt biển. Quá trình ngưng tụ này không chỉ tạo ra mây mà còn giải phóng một lượng lớn nhiệt ẩn vào không khí xung quanh. Nhiệt này làm cho không khí trở nên ấm hơn và nhẹ hơn, tiếp tục bay lên cao hơn nữa. Khi không khí nóng bốc lên, nó kéo theo nhiều hơi nước hơn từ mặt biển, tạo thành một vòng tuần hoàn liên tục, làm cho các đám mây ngày càng dày và cao hơn. Khi không khí ấm tiếp tục bay lên, nó tạo ra một vùng áp suất thấp ở bề mặt đại dương. Áp suất thấp này giống như một hồ hút không khí từ các vùng xung quanh vào để lấp đầy khoảng trống, tạo ra sự chuyển động không khí mạnh mẽ trên diện rộng. Không khí từ các vùng xung quanh tràn vào vùng áp suất thấp này và khi di chuyển qua mặt biển ẩm, nó tiếp tục hấp thu thêm hơi nước, làm tăng thêm năng lượng cho hệ thống. Sự di chuyển liên tục này tạo ra gió mạnh và càng nhiều không khí bị hút vào, cơn bão càng phát triển nhanh hơn. Tuy nhiên, chuyển động của không khí không chỉ đơn giản là đi thẳng vào trung tâm vùng áp suất thấp. Do hiệu ứng Coriolis xuất phát từ sự quay của trái đất, các luồng gió này bị bẻ cong tạo thành chuyển động xoáy tròn đặc trưng của một cơn bão. Ở bán cầu Bắc, gió xoáy ngược chiều kim đồng hồ, còn ở bán cầu Nam thì ngược lại. Một yếu tố quan trọng khác là nhiệt độ bề mặt đại dương. Nếu nước biển không đủ ấm, dưới 26,5 độ C, 80 độ F, quá trình bốc hơi và cung cấp năng lượng cho bão sẽ bị hạn chế, khiến cơn bão không thể hình thành hoặc yếu đi nhanh chóng. Nhưng khi đại dương đủ ấm và không khí phía trên ổn định, cơn bão có thể phát triển mạnh mẽ. Năng lượng của cơn bão hoàn toàn phụ thuộc vào đại dương ấm áp bên dưới. Miễn là cơn bão di chuyển trên vùng nước ấm, nó sẽ tiếp tục hút thêm hơi nước và năng lượng, khiến sức mạnh của nó tăng lên. Nếu cơn bão đi vào vùng nước lạnh hơn hoặc lên đất liền, nguồn năng lượng này sẽ bị cắt đứt và cơn bão sẽ yếu dần. Khi cơn bão phát triển đủ mạnh, nó bắt đầu hình thành một cấu trúc đặc biệt gọi là mặt bão. Đây là vùng trung tâm của cơn bão, nơi áp suất thấp nhất và thời tiết thường yên tĩnh, đối lập hoàn toàn với sự dữ dội của các vùng xung quanh. Mặt bão là một khu vực yên tĩnh, trời quang đãng, được bao quanh bởi thành mặt bão, nơi tập trung những cơn giông bão dữ dội nhất. Thành mặt bão là nơi gió mạnh nhất, mưa lớn nhất và các đám mây dày đặc xoáy quanh trung tâm. Gió mạnh nhất và mưa lớn nhất xảy ra ở thành mặt bão, nơi sức gió có thể đạt tới hàng trăm km/h, gây ra sóng lớn và mưa như trút nước, đe dọa nghiêm trọng đến các khu vực ven biển. Hiểu rõ quá trình hình thành và phát triển của bão giúp các nhà khí tượng học dự báo chính xác hơn về đường đi, cường độ và tác động của bão. Nhờ đó, các cộng đồng ven biển có thể chuẩn bị tốt hơn, giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản khi thiên tai xảy ra.
Sự khác biệt chính giữa một cơn bão thông thường và một siêu bão nằm ở tốc độ gió và cường độ của chúng. Một cơn bão nhiệt đới có gió duy trì từ 39 đến 73 dặm một giờ. Khi những cơn gió này vượt quá 74 dặm một giờ, cơn bão được phân loại là bão. Tuy nhiên, một siêu bão có gió duy trì ít nhất 150 dặm một giờ. Siêu bão có sức tàn phá lớn hơn do tốc độ gió cao hơn và khả năng gây ra nước dâng do bão đáng kể. Chúng thường bao phủ các khu vực rộng lớn hơn và có thể duy trì cường độ của chúng trong thời gian dài hơn. Điều này khiến chúng đặc biệt nguy hiểm vì chúng có thể gây ra thiệt hại trên diện rộng và mất mát về người. Tác động của những cơn bão này cũng khác nhau. Bão thông thường có thể gây lũ lụt cục bộ và thiệt hại, nhưng siêu bão có thể dẫn đến sự tàn phá thảm khốc. Cơ sở hạ tầng, nông nghiệp và sinh kế có thể bị ảnh hưởng nghiêm trọng, đòi hỏi những nỗ lực phục hồi rộng lớn. Chuẩn bị cho những cơn bão này bao gồm việc hiểu những khác biệt và tác động tiềm tàng của chúng. Chính phủ và cộng đồng phải thực hiện các kế hoạch quản lý rủi ro thiên tai mạnh mẽ để giảm thiểu tác động của những lực lượng tự nhiên mạnh mẽ này. Việt Nam đã trải qua nhiều cơn bão tàn khốc trong suốt lịch sử, để lại dấu ấn sâu đậm trong ký ức của người dân. Một ví dụ đáng chú ý là bão Linda vào năm 1997, gây thiệt hại nặng nề ở đồng bằng sông Cửu Long và làm thay đổi cuộc sống của hàng ngàn gia đình. Với sức gió đất 100 dặm một giờ, nó đã gây ra nhiều thiệt hại về người và của, khiến cộng đồng phải đối mặt với khó khăn lớn. Một cơn bão quan trọng khác là bão Sangsane vào năm 2006, cũng để lại hậu quả nghiêm trọng. Cơn bão mạnh này đổ bộ gần Đà Nẵng, gây lũ lụt và thiệt hại trên diện rộng cho khu vực miền Trung. Nó đã khiến hàng ngàn người phải di dời và gây ra hàng tỷ đô la thiệt hại kinh tế, ảnh hưởng lâu dài đến cộng đồng. Trong những năm gần đây, bão Damray vào năm 2017 đã tàn phá miền Trung Việt Nam với sức mạnh khủng khiếp. Đây là một trong những cơn bão gây chết người nhiều nhất trong 2 thập kỷ qua, cho thấy tính dễ bị tổn thương liên tục của khu vực đối với những thiên tai như vậy. Những ví dụ lịch sử này nhấn mạnh sự cần thiết phải tiếp tục đầu tư vào công tác chuẩn bị ứng phó thiên tai và khả năng chống chịu với khí hậu ngày càng khắc nghiệt. Những bài học kinh nghiệm từ những sự kiện này đã dẫn đến những cải tiến trong hệ thống dự báo và cảnh báo sớm trên toàn quốc. Tuy nhiên, tần suất và cường độ bão ngày càng tăng do biến đổi khí hậu đòi hỏi phải có thêm hành động và chiến lược thích ứng hiệu quả hơn nữa. Bão có tác động rất lớn đến cuộc sống của những người sống ở những nơi bị ảnh hưởng. Ngay lập tức, bão có thể gây ra mất mát về người, làm nhiều người bị thương và phải rời bỏ nhà cửa. Mưa lớn và gió mạnh có thể phá hủy nhà cửa, đường xá, cầu công và cả đất nông nghiệp, gây ra nhiều khó khăn kinh tế về lâu dài. Tác động của bão đến môi trường cũng rất nghiêm trọng. Chúng có thể làm đất bị xói mòn, rừng bị phá hủy và nhiều loài động thực vật biến mất. Hệ sinh thái bị thiệt hại có thể mất nhiều năm để hồi phục và ảnh hưởng đến nguồn tài nguyên thiên nhiên mà cộng đồng đang sử dụng. Về mặt kinh tế, chi phí để sửa chữa và xây dựng lại mọi thứ có thể rất lớn. Bão làm gián đoạn các hoạt động kinh tế địa phương, phá hủy kè sinh nhai và gây áp lực lớn lên nguồn lực của cả nước. Ngành nông nghiệp đặc biệt dễ bị tổn thương, với cây trồng và vật nuôi thường bị thiệt hại nặng nề. Để giảm bớt những tác động này, chúng ta cần xây dựng cơ sở hạ tầng vững chắc hơn, áp dụng các phương pháp nông nghiệp bền vững và đầu tư vào hệ thống cảnh báo sớm. Việc giáo dục cộng đồng và chuẩn bị sẵn sàng cũng rất quan trọng để giúp người dân ít bị tổn thương hơn trước những thảm họa do bão gây ra. Tóm lại, việc hiểu rõ sự hình thành và tác động của bão là rất quan trọng để chuẩn bị và ứng phó hiệu quả. Tần suất và cường độ ngày càng tăng của những cơn bão này nhấn mạnh nhu cầu cấp thiết phải hành động. Biến đổi khí hậu là một yếu tố quan trọng góp phần vào những thay đổi này, và việc giải quyết nó đòi hỏi sự hợp tác và cam kết toàn cầu. Các cá nhân và cộng đồng có thể đóng góp bằng cách áp dụng các thực hành bền vững và giảm lượng khí thải carbon. Chính phủ phải ưu tiên đầu tư vào cơ sở hạ tầng, công nghệ và giáo dục để tăng cường khả năng phục hồi và thích ứng. Để bảo vệ cuộc sống và sinh kế, hệ thống cảnh báo sớm và kế hoạch chuẩn bị của cộng đồng phải được cập nhật và cải thiện liên tục. Các chiến dịch giáo dục và nâng cao nhận thức có thể trao quyền cho các cá nhân thực hiện các bước chủ động trong việc giảm thiểu rủi ro. Bằng cách hợp tác, chúng ta có thể xây dựng một tương lai kiên cường và bền vững hơn, giảm thiểu tác động của bão đối với cuộc sống và môi trường của chúng ta. Hãy cùng nhau cam kết bảo vệ hành tinh của chúng ta và chuẩn bị cho những thách thức phía trước.